Chấp nhận và buông bỏ, bí quyết để đạt được tự do và hạnh phúc. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin chào các bạn. Trong cuộc hành trình cuộc sống, chúng ta thường gặp phải những điều không như ý muốn, từ thất bại, mất mát đến những khát vọng mà dù có cố gắng bao nhiêu cũng không thể đạt được. Và thế là những nỗi phiền não, bất mãn ấy đã dần đè nặng trong lòng ta. Nhưng liệu chúng ta có thể tìm ra con đường để được an vui và tự tại hay không? Hôm nay, chúng ta cùng nhau khám phá bài học từ lời Phật dạy về chấp nhận và buông bỏ để hiểu rằng tự do và hạnh phúc đích thực luôn nằm trong tay chính mình. Bài học từ một câu chuyện cũ. Xưa kia, có một người đàn ông luôn mang trong lòng những nỗi oán hận sâu nặng. Một hôm, ông đến gặp vị thiền sư nổi tiếng trong vùng, nhờ chỉ dẫn làm sao để bớt phiền muộn. Thiền sư bảo ông cầm một chén trà, rồi từ từ rót nước vào cho đến khi nước tràn ra khỏi chén, nóng bỏng làm ông buông tay. Thiền sư cười nói, trong cuộc đời, những thứ ta không thể buông là vì ta chưa thấy được sự khổ đau mà chúng mang lại. Khi hiểu được rằng giữ lấy chỉ thêm đau khổ, ta sẽ tự khắc biết buông xuống. Câu chuyện là lời nhắn nhủ rằng đau khổ chỉ kết thúc khi ta học cách buông bỏ. Chấp nhận và buông bỏ là bài học của lòng can đảm. Cuộc sống vốn dĩ thay đổi từng ngày, mọi thứ đều không ngừng biến chuyển. Những gì hôm nay quý trọng biết đâu ngày mai đã không còn ý nghĩa. Đó là lẽ tự nhiên của cuộc đời, và chỉ khi ta chấp nhận sự vô thường ấy mới có thể tìm thấy sự an nhiên. Phật dạy rằng trong mỗi chúng ta, sự đau khổ xuất phát từ lòng tham, sân và si mê. Chúng ta muốn kiểm soát mọi điều xung quanh, nhưng thực ra càng cố gắng ôm giữ càng làm lòng thêm mỏi mệt. Hãy nhớ rằng buông bỏ không có nghĩa là đánh mất, mà chính là mở ra cho mình sự tự do, để tâm hồn nhẹ nhàng, để lòng bình an. Bài học của sự chấp nhận trong thực tế. Có một lần, một cô gái trẻ đến gặp Phật, bày tỏ sự tuyệt vọng vì người cô yêu đã không còn bên cô nữa. Cô cảm thấy hụt hẫng, muốn giam mình trong nỗi đau. Đức Phật nhìn cô với ánh mắt hiền từ và khuyên rằng, con hãy chấp nhận rằng không gì là mãi mãi. Cái gì đã đến rồi sẽ đi, cái gì đã đi rồi lại đến. Càng giữ lại những gì đã qua, con sẽ càng đau khổ. Phật dạy chúng ta rằng sự chấp nhận không có nghĩa là khuất phục, mà là cách chúng ta để mọi thứ diễn ra theo nhân duyên, đón nhận mọi việc như chính nó, không gắn kết với quá khứ, không bị ám ảnh bởi những gì đã mất. Buông bỏ quá khứ, sống trọn hiện tại. Quá khứ là những dấu ấn đã qua, dù vui hay buồn, cũng đã lùi vào ký ức. Nếu ta cứ mãi ôm ấp quá khứ, giống như tự giam mình trong vòng tròn không lối thoát. Phật dạy, chỉ có khi ta học cách buông bỏ quá khứ thì tâm hồn mới thật sự tự do. Ta không thể thay đổi những gì đã xảy ra, nhưng có thể chọn cách nhìn nhận chúng, học từ những bài học và đi tiếp con đường của mình. Hạnh phúc chỉ đến khi ta ngừng gắn bó với những gì không thể thay đổi, khi ấy ta mới có thể sống trọn vẹn trong hiện tại. Buông bỏ dục vọng để đạt an nhiên. Con người thường lầm tưởng rằng đạt được thật nhiều, sở hữu thật nhiều mới là hạnh phúc. Thế nhưng, trong quá trình ấy, lòng tham lại càng trở nên vô đáy, không ngừng đòi hỏi thêm. Phật dạy, chính lòng dục vọng ấy là ngọn lửa đốt cháy sự bình an trong lòng chúng ta. Sống một cuộc sống đơn giản, không chạy theo dục vọng, không tìm kiếm những thứ hào nhoáng bên ngoài, đó chính là cách để tâm trí nhẹ nhàng, để tìm lại niềm vui giản đơn. Những bước thực hành chấp nhận và buông bỏ. Thiền định, thiền giúp ta quay về với tâm mình, làm dịu đi những xúc cảm rối ren. Khi tâm bình lặng, chúng ta có thể nhìn thấy mọi việc rõ ràng hơn, không bị phiền não và dục vọng chi phối. Đón nhận hiện tại, sống với giây phút này và trân trọng những điều nhỏ nhặt. Không đặt kỳ vọng quá cao, không để lòng tham lấn át, đó là con đường của sự an vui.
Buông bỏ từng ngày. Buông bỏ không phải là từ bỏ trách nhiệm, mà là thả lỏng, không dính mắc. Mỗi ngày hãy tự nhủ rằng hôm nay ta sẽ buông bỏ thêm một chút, không ôm giữ những gì làm lòng mình bất an. Để đạt được tự do và hạnh phúc, mỗi người chúng ta cần tự nhủ rằng những khó khăn là một phần của cuộc sống, nhưng không nên để chúng kiểm soát ta. Học cách chấp nhận và buông bỏ là chìa khóa mở ra cánh cửa bình yên và hạnh phúc thật sự. Đôi khi chỉ cần lùi lại một chút, dừng lại một chút, bạn sẽ thấy những gì mình nghĩ là quan trọng lại không thực sự như vậy. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu những lời này mang đến sự nhẹ nhàng cho tâm hồn bạn, hãy cùng chúng tôi lan tỏa thông điệp này, giúp nhiều người hơn tìm được con đường đến với sự an nhiên và bình yên. Trí tuệ và sống đơn giản. Trong cuộc đời này, ta có khi nhầm lẫn giữa sự thông minh và trí tuệ. Thông minh giúp ta nhận thức nhanh nhạy, tài năng nổi bật, nhưng trí tuệ lại là thành quả của sự rèn luyện, là kết tinh của những trải nghiệm và bài học trong cuộc sống. Trí tuệ không chỉ là kiến thức, mà là cách sống an nhiên, nhẹ nhàng và sâu sắc. Ngày xưa, có một vị học trò trẻ tuổi tìm đến một vị thiền sư nổi tiếng để học hỏi về trí tuệ và sự giác ngộ. Vị thiền sư mời cậu uống trà và bắt đầu rót trà vào tách của học trò. Thế nhưng, trà đã đầy mà vị thiền sư vẫn tiếp tục rót. Thấy vậy, cậu học trò lo lắng, lên tiếng: "Thưa thầy, tách trà đã đầy rồi, không thể chứa thêm nữa." Vị thiền sư từ tốn nói: "Cũng như tách trà này, tâm con đầy rẫy kiến thức và những ham muốn, làm sao ta có thể truyền đạt thêm điều gì quý giá nữa? Con cần phải dọn sạch lòng mình trước, để sự an nhiên và trí tuệ mới có thể hiện diện." Cậu học trò ngộ ra, bắt đầu một hành trình tu luyện không phải bằng việc tích lũy tri thức, mà bằng cách buông bỏ bớt những suy tư, lo lắng. Cuối cùng, cậu tìm thấy sự bình yên sâu lắng và trí tuệ trong lòng. Ý nghĩa của sống đơn giản và trí tuệ. Trong cuộc sống hiện đại, ta dễ bị cuốn vào dòng chảy của danh vọng và thành công. Thông minh giúp ta đạt được điều mình muốn nhanh chóng, nhưng để sống trọn vẹn và hạnh phúc, trí tuệ mới là ánh sáng dẫn lối. Bởi lẽ, người sống trí tuệ không bị vật chất chi phối, không để lòng mình vướng bận vào những điều phù phiếm. Người trí tuệ biết buông bỏ những gì không cần thiết, sống một đời giản đơn, không tranh đấu và không bon chen. Trí tuệ giúp ta nhận ra rằng hạnh phúc không phải là những thứ ta tích lũy, mà là sự an lạc trong lòng. Hạnh phúc đến từ việc biết đủ, từ việc biết sống ngay trong hiện tại mà không đeo đuổi những ảo vọng xa xôi. Tại sao sống đơn giản lại mang đến an lạc? Khi lòng ta chứa đầy lo âu, giận hờn và so đo, ta sẽ cảm thấy nặng nề, tâm hồn mãi không thể an yên. Ngược lại, sống đơn giản giúp lòng ta thanh thản, tâm ta trong sáng, tựa như dòng nước tĩnh lặng. Như lời Phật dạy, hạnh phúc không đến từ những gì ta có, mà đến từ cách ta cảm nhận. Đôi khi, ta phải trải qua những mất mát, những thất bại để hiểu ra rằng những gì ta giữ lấy mãi chỉ là những ảo vọng, không mang lại hạnh phúc chân thật. Sống đơn giản không có nghĩa là sống thiếu thốn, mà là sống biết đủ. Đủ không phải là giới hạn, mà là sự hài lòng với những gì ta đang có, và buông bỏ bớt những mong cầu, tham vọng. Làm sao để rèn luyện trí tuệ qua đời sống đơn giản? Để đạt đến trí tuệ, ta cần học cách buông bỏ, biết đủ và sống có chánh niệm. Mỗi ngày, hãy dành chút thời gian ngồi lại với chính mình, suy ngẫm về những gì thực sự cần thiết cho cuộc sống. Giống như việc dọn dẹp ngôi nhà, ta hãy dọn dẹp lòng mình, giữ lại những giá trị đẹp và từ bỏ những điều không còn phục vụ cho sự an lạc của ta. Khi biết buông bỏ, ta sẽ thấy nhẹ nhõm. Những điều làm ta nặng lòng thực ra chỉ là những ham muốn, những vọng tưởng mà ta tự tạo ra.
Đó có thể là những mong muốn về thành công, địa vị hay sự ngưỡng mộ từ người khác. Nhưng khi buông bỏ, ta sẽ nhận ra rằng những điều đó không thật sự mang lại hạnh phúc. Chỉ có sự bình an từ trong tâm hồn mới là hạnh phúc đích thực. Cuộc đời này, nếu ta biết sống đơn giản, biết để lòng mình an nhiên trước mọi sóng gió, thì trí tuệ sẽ tự khắc đến. Trí tuệ không phải là những gì quá xa vời, mà chính là cách ta nhìn nhận, cảm nhận và hành xử với cuộc sống. Như thiền sư đã dạy, trí tuệ là sự giác ngộ về sự đủ đầy trong từng giây phút, không còn bị ràng buộc bởi những mong cầu.